Ok, Kiệt sẽ đặt hàng thử xem là sản phẩm này xài thực tế như thế nào. Máy giặt này Kiệt thấy nó đúng như là quảng cáo và nó có thể giặt cả quần áo và giày luôn. Chiếc máy này có thể thích hợp với những ai ở 1-2 người, những gia đình có trẻ sơ sinh và những bạn nào lười giặt những đôi giày của mình thì khá là ok.